mình sẽ giới thiệu một cái bàn phím cơ mới đến từ Zenji.com. Thì họ đã gửi bàn phím này 1 tháng rồi. Thì trong lúc mình sử dụng mình không hề có tần lại nó như là Lip Squid hay là Căng Start hay là Lock gì nữa hết, tại vì hãng họ làm rất tốt và họ làm hết tất cả mọi thứ cho mình nhận và mình dùng thôi. B5 này nó cũng giống như những con phím mà team mình đã review trước đây, tức là nó có Scratch này, hỗ trợ 3 pin hay 5 pin, hay là kết nối 3 chế độ có dây, không dây, hay là Bluetooth thì hỗ trợ Mac và cả Win luôn. Thì với cái tầm giá 3 triệu thì hầu như các cái nhãn hàng bây giờ, các nhãn hàng phím cơ bây giờ thì nó đều có những cái tính năng xem như vậy hết. Thì mỗi con nó sẽ có một cái thiết kế về ngoại hình khác nhau. Theo đánh giá của mình thì cái con này nó có nhiều điểm đặc biệt hơn so với những cái đối thủ cùng tầm giá với nó. Cái điểm đầu tiên là mình thấy là con này thiết kế khung trong suốt này và cây cáp boolean, và kèm với cái mạch xuôi, tức là cái mạch led này ở phía dưới, cho nên là nó tăng cái trải nghiệm người dùng rất là ổn. Khi mà mình đặt bàn phím như thế này và mình gõ thì cái led nó sẽ chiếu thẳng vào cái hướng nhìn của mình, nó làm cho bàn phím nó được rõ hơn và nó đẹp hơn. Nói mà xuôi thì nó cũng không có đúng, bởi vì cái hàng led cuối cùng ở dưới này nó là led ở phía trên. Thì theo mình nghĩ tại vì khi mà mình để như thế này thì led nó sẽ chiếu thẳng vào mắt của mình, cho nên là nó sẽ làm hơi chói. Tại sao những cái ở trên nó không chói là bởi vì có những cái nút ở phía trên nó che bớt đi một phần rồi, cho nên thành ra là nó sẽ không bị chói thẳng vào mắt. Còn hàng dưới thì không có gì để che chắn cho nó hết, cho nên là nó sẽ chói. Cho nên là hãng họ thiết kế như vậy là đều có cái lý do chính đáng hết. Những cái dòng phím cơ mà cùng phân khúc giá tầm cỡ 3 triệu trở lên thì cũng là không dây, cũng là kết nối Bluetooth này nọ, nhưng mà chỉ nhận phần mềm ở mod có dây thôi. Còn riêng về cái con CK75 Cool Killer này thì cắm dây cũng nhận phần mềm, mà Bluetooth cũng một phần mềm, rồi receiver cũng nhận phần mềm luôn. Thì bây giờ mình sẽ mở cái phần mềm này lên cho các bạn xem ha. Thì ở trong cái phần mềm này khi mà mình kết nối không dây thì nó sẽ hiện cái ký tự ở đây là không dây nè. Khi mà kết nối có dây thì ở dưới này là có dây, bên tương tự bên này thì là Bluetooth thì sẽ có Bluetooth. Rồi ở đây thì là có cái phần điều chỉnh led nè, led RGB, led đơn, hoặc là cái hiệu ứng nháy theo nhạc nữa. Rồi ở đây thì có macro, rồi nói chung là rất là tiện, cái giao diện nó rất là trực quan. Ở đây thì có thêm một cái phần là báo pin. Thì pin ở đây nó không có hiện phần trăm mà chỉ hiện cái hình để mình hình dung thôi. Có một điểm trừ ở cái con CK75 này là pin có dung lượng 3750 mAh, nhưng mà dùng được tầm đâu đó 25 giờ theo hãng thông báo. Còn mình test thì cũng được xem 25 giờ thì nó hết pin. Cái điểm mà mình không thích ở đây là sạc pin rất là lâu, tức là mình dùng 8 tiếng đồng hồ mở full led vừa sạc vừa dùng thì nó chỉ có lên được 30% pin. Còn những cái dòng phím cơ mà mình dùng khác thì tầm cỡ 3 tiếng 4 tiếng là dù là vừa sạc vừa dùng thì nó cũng đã đầy rồi. Cái con này nó hơi khác với những dòng phím cơ khác một chút xíu, tức là khi mà mình tắt nguồn thì mình sẽ cắm vô chỉ báo sạc thôi. Còn con này mình tắt nguồn hay mở nguồn gì mình cắm vô nó vẫn dùng được, nó vẫn sáng, nó vẫn dùng bình thường. Và một điểm mình rất là thích ở đây là cái chất lượng cây cáp của họ thiết kế rất là tỉ mỉ. Mình nhìn nó không có một vết sạn nào luôn, tức là mình nhổ ra mình kiểm tra rất là nhiều cây cáp luôn, nhưng mà ở những cái phía dưới này nó không hề có một dấu vết gì mà bị lỗi từ con cây cáp. Về phần start họ cũng đã lắp sẵn cho mình luôn, cho nên là mình cảm giác mình đánh nó rất là thích tay. Squid cũng giống như Start, họ đều là lắp sẵn hết luôn. Ở con này thì họ dùng cái Squid meo. Về một điểm cuối cùng mình muốn nói là cái con này nó trong suốt, cho nên là mình có thấy được cái tấm silicon hấp thụ âm thanh ở đây, và cái gasket màu ở đây, và cả cái tấm form PCB ở đây luôn. Nhờ những cái thứ này và kết hợp với cái Squid đã lắp này, Start đã lắp này, nó tạo cho mình được một con phím cơ gõ rất là ưng ý. Bây giờ là đến cái phần mà các bạn quan tâm nhất này, cùng mình mở hết cái này ra ha.